Sau 4 năm ly hôn, sự trở lại của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong phản ánh nhận thức thành công và sự hợp tác đôi bên cùng có lợi. Mùa chia tay của làng giải trí không bao giờ thiếu những màn kịch tính, rối ren tranh giành tài sản, cáo buộc lẫn nhau và những cuộc chiến truyền thông phức tạp, như thể chỉ bằng cách này họ mới có thể chứng minh họ đã từng yêu nhau. Nhưng cuộc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong như một làn gió mới. Từ tuyên bố năm 2021 rằng chúng tôi đã xa nhau quá lâu nên chúng tôi chia tay trong hòa bình, cho đến cuộc sống viên mãn 4 năm sau đó, họ đã chứng minh rằng phẩm giá cao nhất của người trưởng thành không phải là sự ràng buộc gượng ép, mà là buông bỏ và hỗ trợ lẫn nhau, sống cuộc sống tốt đẹp nhất trên con đường riêng của mỗi người. Mối quan hệ này, khởi đầu từ bộ phim Minh Lan Chuyện, từng khiến vô số người tin rằng tình cảm sâu đậm trên màn ảnh có thể trở thành hiện thực. Năm 2018, cả hai tuyên bố kết hôn và sinh con, từ tình nhân màn ảnh trở thành cặp đôi ngoài đời thực, thỏa mãn mọi tưởng tượng đẹp đẽ về tình yêu của khán giả. Nhưng hôn nhân không bao giờ là sự tiếp nối của câu chuyện cổ tích, đó là quá trình hai cá thể độc lập thích nghi và hòa hợp với nhau. Trong từ điển cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp luôn là ưu tiên hàng đầu. Sinh ra trong hoàn cảnh khó khăn, cô đã vươn lên trong ngành giải trí với tinh thần bất khuất, từ những vai phụ trở thành ngôi sao hàng đầu. Từ lâu, cô đã quen với việc coi công việc như một tôn giáo và quay phim như một việc thường. Chưa đầy 1 tháng sau khi sinh con, cô đã vội vã trở lại trường quay phim liên tục 6 tháng mà không về nhà. Thái độ cuồng công việc này phản ánh sự trân trọng dành cho sự nghiệp của cô, nhưng nó cũng trở thành một rào cản trong hôn nhân của cô. Phùng Thiệu Phong, ngược lại, lớn lên trong một gia đình danh giá và có tính cách khao khát tình bạn và sự an toàn. Anh cần sự quan tâm chu đáo, sự ấm áp của cuộc sống thường nhật và sự chắc chắn được chăm sóc. Khi Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, quen với việc tự mình làm mọi việc mà không dựa dẫm vào người khác, những nhu cầu tình cảm của Phùng Thiệu Phong trở thành một món hàng xa xỉ. Một bên như chiến binh luôn xông pha, một bên như bến cảng khao khát nơi trú ẩn. Nhịp điệu của họ xung đột, cộng thêm quan điểm khác biệt về gia đình và sự nghiệp giữa mẹ chồng và nàng dâu, cuối cùng dẫn đến ngã ba đường trong hôn nhân. Những lựa chọn được đưa ra trong quá trình ly hôn thể hiện rõ nhất tính cách của một người. Về quyền nuôi con trai Siang, Triệu Lệ Dĩnh không hề khuất phục trước nỗi ám ảnh tình mẫu tử mà chủ động nhường quyền nuôi con cho Phùng Thiệu Phong. Cô hiểu rõ việc đi lại liên tục khiến cô không thể thường xuyên ở bên con, trong khi Phùng Thiệu Phong và gia đình có thể cung cấp sự chăm sóc toàn diện hơn và nguồn lực tốt hơn. Quyết định này không quan tâm đến hình thức, chỉ lo cho tương lai của con, thể hiện sự sáng suốt và lý trí của một người mẹ. Không hề có cãi vã, không hề có lời buộc tội, chỉ có câu nói nhẹ nhàng, sống xa nhau lâu dài. Họ kết thúc cuộc hôn nhân một cách kín đáo nhất, giữ gìn phẩm giá cho cả hai. Trong những bình luận ban đầu về vụ ly hôn, hầu như toàn bộ dư luận đều đổ dồn vào màn kịch một người của Triệu Lệ Dĩnh. Với vai diễn từ bán Hà táo bạo và táo bạo trong Gió thổi nửa hè và Hà hạnh phúc kiên cường trong Hạnh phúc ngàn nhạc, cô đã hoàn toàn phá vỡ cái mác ngôi sao giao thông, trở thành một nữ diễn viên quyền lực, đạt cả rating lẫn giải thưởng cao. Với giá trị thương mại tăng vọt, cô trở thành một nữ diễn viên năng lượng tích cực, được công nhận trong ngành giải trí. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong rơi vào giai đoạn sa sút sự nghiệp. Bộ phim Pháo đài tiền tài do anh thủ vai chính thất bại cả về doanh thu phòng vé lẫn giới phê bình, và anh phải chịu vô số lời chế giễu, bị cáo buộc là sống nhờ phụ nữ và không xứng với Triệu Lệ Dĩnh. Từ một nam diễn viên hàng đầu, anh trở thành một người gần như vô danh, im hơi lặng tiếng trong mắt công chúng một thời gian dài. Nhưng cuộc đời không bao giờ là một đường thẳng, và những lúc khó khăn thường là điểm khởi đầu cho sự trở lại. Sau năm 2023, Phùng Thiệu Phong như một con người khác. Anh hoàn toàn rũ bỏ hình tượng Mỹ Nam trước đây và dấn thân vào những thể loại phim đầy thử thách và khó khăn nhất. Trong phim Chim sẻ phía sau, anh nhuộm da rám nắng, không trang điểm và tự mình thực hiện các pha nguy hiểm như rượt đuổi bằng ô tô và các cảnh chiến đấu, khắc họa sống động hình ảnh một cảnh sát thực tế, rắn giỏi. Trong phim Phía trước, anh tập luyện với lính pháo binh thực thụ trong 2 tháng dưới cái nóng 40 độ C, mang vác 30 kg thiết bị và giảm 15 kg trong quá trình này. Với giọng khàn khàn và khuôn mặt phủ đầy thuốc súng, anh vào vai một chỉ huy trung đoàn pháo binh dày dạn kinh nghiệm chiến đấu. Tuy nhiên, điều thực sự củng cố vị thế huyền thoại của anh chính là Ánh dương tỏa sáng. Bộ phim được đề cử tranh giải chính tại Liên hoan phim Venice và Tân Chí Lôi đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn của mình. Diễn xuất của Phùng Thiệu Phong cũng ấn tượng không kém, anh đã thể hiện hoàn hảo sự kiềm chế và năng lượng bùng nổ của nhân vật, toát lên sức hút bên cạnh Trương Tùng Văn. Đạo diễn Thái Thượng Quân khen ngợi anh, nói rằng anh đã khắc họa đúng nhân vật mà tôi hình dung, và tờ sao Bắc Kinh Nhật Báo Sao đã đăng một bài viết khẳng định sự chuyển đổi sự nghiệp thành công của anh. Trong khi sự nghiệp đang trên đà hồi phục, Phùng Thiệu Phong cũng trải qua những thăng trầm trong gia đình. Gần đây, anh được chụp ảnh cùng con trai, Tường. Hai cha con diện trang phục đôi, tạo nên một khung cảnh ấm áp.
Khi Tường Tường nhận thấy một tấm chắn phản quang bị cong bên đường và đưa tay ra sửa, Phùng Thiệu Phong không hề thúc giục hay ngắt lời, anh chỉ lặng lẽ đứng bên cạnh, chờ đợi, ánh mắt tràn đầy sự dịu dàng và kiên nhẫn. Cậu bé ngày nào cần được chăm sóc và bầu bạn giờ đã trở thành một người cha vững vàng và có trách nhiệm, và sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh ngày ấy đã được chứng minh một cách hoàn hảo. Cảm động hơn nữa là khi Phùng Thiệu Phong đang quảng bá cho bộ phim Mặt Trời Mọc Giữa Hè, Triệu Lệ Dĩnh đã âm thầm ủng hộ anh. Cô không chỉ đăng bài trên mạng xã hội để quảng bá phim mà còn mua vé xem 10 suất chiếu, ủng hộ bạn diễn Tân Chí Lôi và dành cho chồng cũ sự ủng hộ trân trọng nhất. Sự tử tế thuần khiết này không hề có chút hòa giải hay oán hận nào trong quá khứ, chỉ có sự tôn trọng và chúc phúc giữa những người trưởng thành, chứng minh rằng chia ly không phải là kẻ thù. Dù tình yêu trong quá khứ có thể đã phai nhạt nhưng tình cảm và sự thấu hiểu giữa họ vẫn còn đó. Ngày nay, Phùng Thiệu Phong, với khả năng diễn xuất vững chắc đã rũ bỏ những định kiến trước đây, nhận được cả sự khen ngợi của giới phê bình lẫn nguồn lực dồi dào. Cư dân mạng đùa rằng anh cuối cùng cũng bắt kịp Triệu Lệ Dĩnh. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là trụ cột trong ngành giải trí, không ngừng trau dồi kỹ năng trong các bộ phim truyền hình lấy nữ giới làm trung tâm và không ngừng vượt qua giới hạn của bản thân. Hơn 4 năm qua, họ đã chứng minh rằng những mối quan hệ tốt đẹp không nhất thiết phải kéo dài. Hạnh phúc thực sự không phải là sự gắn kết với nhau, mà là sự tỏa sáng của mỗi người. Triệu Lệ Dĩnh nói, cuộc sống có nhiều hơn một khả năng. Phùng Thiệu Phong cũng nói, đã vượt qua sóng gió, tôi hiểu rõ hơn mình muốn gì. Câu chuyện của họ như một làn gió mới trong bối cảnh ly hôn của ngành giải trí và là một ví dụ điển hình về tình yêu và hôn nhân dành cho người trưởng thành yêu hết lòng khi đang yêu, chia tay một cách nhẹ nhàng, không vướng bận hay vu khống, nỗ lực phát triển bản thân và cuối cùng trở thành người mà cả hai đều chấp nhận. Cái kết, anh thật tuyệt, em cũng không tệ, này có lẽ là hình thức ly hôn đẹp nhất và là lời tri ân tốt nhất mà người lớn có thể dành cho tình yêu. Phùng Thiệu Phong đã trở lại, và Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn đích thân đứng về phía anh. Cư dân mạng bình luận, anh ấy đã bắt kịp anh Bảo. Trong ngành giải trí, rất ít người nổi tiếng có thể ly hôn một cách nhẹ nhàng mà không gây gổ công khai. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng là những nhân vật nổi tiếng, là một ngoại lệ hiếm hoi. Họ tuyên bố kết hôn vào năm 2018, có một đứa con, và chỉ 3 năm sau, gia đình ba người đã ly thân, không có vụ kiện tụng đình đám nào, không có tranh cãi kịch liệt và thậm chí không một chút tin đồn nào. Thành thật mà nói, vào thời điểm đó, cuộc ly hôn này có vẻ bất thường đối với ngành giải trí. Điều thực sự bất ngờ là 4 năm sau khi ly hôn, mọi chuyện đã hoàn toàn thay đổi. Phùng Thiệu Phong, người từng bị cho là không xứng với anh Bảo, giờ đây đang trải qua một chuỗi những sự kiện hạnh phúc gần như bắt kịp Triệu Lệ Dĩnh về độ nổi tiếng. Sự đảo ngược này còn kịch tính hơn cả một bộ phim truyền hình dài tập chiếu lúc 8 giờ tối. Mối quan hệ của họ bắt đầu từ bộ phim Minh Lan Chuyện. Trên màn ảnh, họ gắn bó như hình với bóng, ngoài đời, ánh mắt họ dán chặt vào nhau. Họ kết hôn trong một chuyện tình chóng vánh chỉ 2 năm sau đó, khiến người hâm mộ vô cùng thích thú. Ngay cả khán giả bình thường cũng nghĩ rằng họ là một cặp trời sinh. Nhưng đôi khi, những điều quá ngọt ngào lại không bền lâu. Cuộc hôn nhân của họ rạn nứt nhanh hơn bất kỳ ai mong đợi. Phùng Thiệu Phong đã hỏi Triệu Lệ Dĩnh không chỉ một lần, em thực sự muốn kết hôn sao? Nghe không giống như anh đang giả vờ, nghe như anh đang không chắc chắn về bản thân mình. Triệu Lệ Dĩnh là người như thế nào? Độc lập, có phần bướng bỉnh, một người phụ nữ luôn nỗ lực không ngừng nghỉ. Cô trở lại đóng phim chưa đầy 1 tháng sau khi sinh con và đã không về nhà trong 6 tháng. Cô coi sự nghiệp như cuộc sống, và việc ở phim trường như hơi thở. Cô không bao giờ làm phiền người khác những việc mình có thể tự lo liệu, kể cả chồng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong dường như khao khát sự chú ý, cần được đáp lại, cần sự đồng hành và cần một cảm giác an toàn vững chắc rằng tôi được yêu thương. Một bên thì vội vã như gió, một bên thì muốn níu giữ điều gì đó. Ngay từ đầu, họ đã không cùng chung một bước sóng, và rồi còn khía cạnh rắc rối nhất của hôn nhân, mối quan hệ mẹ chồng, nàng dâu. Mẹ của Phùng Thiệu Phong không vui, cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh quá thờ ơ với gia đình. Trong một cuộc phỏng vấn năm nay, bà nói rằng đó không phải là sự đổ lỗi mà là một cảm giác bất lực. Tôi biết em rất chăm chỉ, nhưng chúng ta thực sự không cùng chung một con đường. Đó là sự xung đột về giá trị, nhịp độ và trái tim. Cuối cùng, thông báo ly hôn chỉ có thể ghi 4 chữ, sống xa nhau dài hạn. Về quyền nuôi con, Triệu Lệ Dĩnh không nói nhiều, tự nguyện nhường lại cho Phùng Thiệu Phong. Cô biết rằng với Phùng gia, con gái sẽ có tương lai tốt đẹp hơn và nhiều nguồn lực hơn. Cô là kiểu người quyết đoán, một người đàn ông ở lại với con, người kia tiếp tục sự nghiệp. Thật đáng trân trọng, nhưng chắc chắn không dễ dàng. Khi họ ly hôn, cộng đồng mạng hoàn toàn đứng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Có người nói Phùng Thiệu Phong lăng nhăng, có người lại nói anh không xứng với anh Bảo. Trong thời gian đó, anh bị chỉ trích dữ dội, thậm chí còn bị gọi là chú Phùng. Ai mà chẳng từng trẻ, ai mà chẳng từng yêu. Chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong không đến nỗi bế tắc, nhưng anh lại dễ say nắng.
Mối tình đầu thời đại học của anh là tình yêu sét đánh, nhưng họ đã chia tay vì khoảng cách địa lý. Khi đóng phim Cung Điện với Dương Mịch, hai người trông rất hợp nhau, anh thậm chí còn nói bóng gió, nếu không thành, chúng ta nói chuyện nhé. Nhưng Dương Mịch đã kết hôn với Lưu Khải Uy, bản thân Phùng Thiệu Phong cũng hiểu rõ điều này, có những tình cảm chỉ nên dừng lại ở diễn xuất. Mối quan hệ của anh với Nghê Ni là mối quan hệ táo bạo nhất, nhưng rồi cũng kết thúc sau 3 năm. Người trong cuộc cho biết sự nghiệp của Nghê Ni lúc đó đang ở giai đoạn khó khăn và mẹ của Phùng muốn con dâu hướng về gia đình, dẫn đến những ý kiến trái chiều. Vấn đề này như một cái bóng, ảnh hưởng đến cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Năm 2025, có tin đồn anh và Cảnh Điềm đã đến với nhau sau khi cùng hợp tác trong Hoan hô Hoàng Phi, nhưng cả hai hãng phim đều lập tức phủ nhận, nói rằng họ không hẹn hò. Thế giới tình cảm của Phùng Thiệu Phong trông có vẻ khá sôi động, nhưng sâu thẳm bên trong anh lại khá cô đơn. Năm họ ly hôn, sự đối lập giữa tình trạng hiện tại của họ gần như là một cuộc hành quyết công khai. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng hoa, trở thành bảo chứng rating và cỗ máy giành giải thưởng, được ca ngợi là nữ diễn viên năng lượng tích cực. Trong khi đó, bộ phim Pháo đài tiền tài của Phùng Thiệu Phong lại thất bại thảm hại và internet tràn ngập những lời chế giễu anh là kẻ đào mỏ. Sự nghiệp của anh tụt dốc không phanh, có lúc anh im lặng như một tấm poster bị bỏ quên trong góc, hoàn toàn im lặng. Nhưng gió đời chẳng bao giờ thổi theo chiều hướng có lợi cho mình. Điều thú vị nhất của cuộc sống là nó không bao giờ là một đường thẳng. Sau năm 2023, Phùng Thiệu Phong bỗng chốc trở thành một con người hoàn toàn khác, như thể anh được tiếp thêm sức mạnh. Trong Chim sẻ phía sau, anh từ bỏ hình tượng trai đẹp, vào vai một cảnh sát theo đuổi phong cách mạnh mẽ, nam tính, làn da anh rám nắng, và anh tự mình thực hiện tất cả các cảnh rượt đuổi bằng ô tô và chiến đấu. Khán giả sửng sốt, tự hỏi, phải chăng cuộc đời đã đẩy Phùng Thiệu Phong đến bờ vực tuyệt vọng? Trong The Front, anh vào vai một trung đoàn trưởng pháo binh, mặt mũi lấm lem bụi bẩn, giọng nói khàn khàn vì la hét, trông như vừa bị lôi ra khỏi chiến trường. 2 tháng trước khi quay, anh đã tập luyện với lính pháo binh thực thụ, dưới cái nóng 40 độ C, mang theo 13 kg đồ đạc, anh đã giảm được 7 kg. Đây là những điều anh có lẽ chưa từng làm trước đây, những điều anh thậm chí có thể coi thường, nhưng anh đã làm được. Rồi đến bộ phim thực sự thay đổi cuộc đời anh, Working at Sunrise. Bộ phim này đã được đề cử tranh giải chính tại Liên hoan phim Venice. Tân Chí Lôi giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và diễn xuất của anh liên tục được giới truyền thông khen ngợi. Họ nói rằng biểu cảm của anh rất tinh tế, mạch truyện nhân vật mạnh mẽ và anh đã thể hiện rất tốt trước Trương Tùng Văn. Đạo diễn Thái Thượng Quân thẳng thắn nhận xét anh ấy đã khắc họa đúng nhân vật mà tôi hình dung. Tờ Beijing Daily cũng đã đăng một bài viết khen ngợi sự lột xác thành công của anh. Sự công nhận này trước đây Phùng Thiệu Phong chỉ dám mơ ước. Tin vui này cuối cùng cũng giúp anh ngẩng cao đầu, xua tan đi nỗi buồn trước mắt. Bắt đầu từ ngày 7 tháng 11, anh miệt mài đi khắp đất nước để quảng bá cho bộ phim. Thật bất ngờ khi một người đã ở tuổi trung niên mà vẫn còn giữ được nhiệt huyết như vậy. Điều bất ngờ hơn nữa là Triệu Lệ Dĩnh lại âm thầm ủng hộ anh. Ngày 4 tháng 11, cô đăng một bài viết quảng bá cho bộ phim. Thậm chí, cô còn tự mình mua vé xem 10 bộ phim. Bề ngoài là để ủng hộ Tân Chí Lôi, nhưng cũng là để giữ thể diện cho Phùng Thiệu Phong. 4 năm sau khi ly hôn, kiểu lịch sự này là điều mà hầu hết những người yêu cũ sẽ không làm. Đây không phải là sự hòa giải, mà là hành động cuối cùng của sự tôn nghiêm và dịu dàng giữa những người trưởng thành. Giờ đây, Phùng Thiệu Phong đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời, diễn xuất của anh tốt hơn, danh tiếng được cải thiện, và giá trị thương mại cũng tăng theo. Cư dân mạng thậm chí còn nói đùa rằng, cuối cùng anh ấy cũng bắt kịp Triệu Lệ Dĩnh rồi. Tuy có hơi cường điệu, nhưng không phải là không có cơ sở. Sự thay đổi của anh thực sự đáng kinh ngạc, sự nghiệp của anh đã trở lại, và cuộc sống gia đình cũng không hề bị ảnh hưởng. Ngày 12 tháng 11, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đưa con trai ra ngoài. Hai cha con diện trang phục đôi, trông như sinh ra từ cùng một khuôn mẫu. Có một cảnh đặc biệt ấm lòng, con trai anh nhìn thấy một vật tản phản chiếu bên đường bị cong và đưa tay ra sửa. Phùng Thiệu Phong không hề thúc giục hay la hét, anh chỉ kiên nhẫn đứng bên cạnh và chờ đợi. Khoảnh khắc ấy, người ta cảm thấy người đàn ông này cuối cùng đã trưởng thành, xứng đáng với vai trò một người cha. Câu nói ngày xưa, con sẽ tốt hơn khi ở bên anh ấy, chỉ những ai đã từng trải qua mới có thể thực sự hiểu được. Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong chia sẻ, đã trải qua giai đoạn khó khăn, tôi càng hiểu rõ hơn mình muốn gì. Triệu Lệ Dĩnh cũng nói, cuộc sống có nhiều lựa chọn, họ không hề níu kéo nhau, cũng không hề kéo nhau ra xa. Chia tay là để cho nhau được sống đúng với con đường riêng của mình. Tình yêu có thể đã kết thúc, nhưng cả hai đang dần trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Ý nghĩa lớn nhất của mối quan hệ này có lẽ là họ đã từng yêu nhau và giờ đây cả hai đều sống tốt và tự do hơn.